Mến chào các bạn, đây là cái series đặc biệt của kênh Một Video. Series Một Bí Ẩn này chia sẻ về những bí ẩn của cuộc sống, những cái huyền bí mà khoa học vẫn còn đang tìm lời giải. Một bí ẩn được đăng vào thứ 6 hàng tuần trên kênh Một Video. Các bạn nhớ ấn vào đăng ký kênh để nhận những thông báo cho những video mới nhất nha. Người ta cho rằng buổi bình minh của văn minh nhân loại tràn ngập bởi ma thuật của các phù thủy, lễ hiến tế, các nghi thức cầu xin trời đất, ma quỷ. Đó là thời kỳ hoàng kim của các phù thủy. Và nhiều người vẫn tin rằng phù thủy là có thật và sự tồn tại của họ có thể làm hại nhưng cũng có thể giúp ích cho con người. Từ thời cổ đại cho đến giữa thế kỷ 16 sau công nguyên, thầy phù thủy luôn đồng nghĩa với nhà thông thái hiền triết. Sau đó, sự hiền triết đã bị phai mờ đi, thầy phù thủy chỉ còn là người có phép thuật. Thầy phù thủy là nhân vật thường thấy trong những câu chuyện cổ tích, có xuất xứ từ nhiều nơi khác nhau và sống trong những thời kỳ khác nhau. Trong các câu chuyện cổ tích, thầy phù thủy được nhận diện qua phép thuật không chỉ là những nhân vật một chiều, mà thầy phù thủy còn nhiều vai trò khác nhau, như là nhân vật chính, nhân vật phản diện, nhân vật chính diện. Câu chuyện rùng mình về hồn ma phù thủy Belle. Trong suốt 200 năm qua, câu chuyện về phù thủy Belle là một trong những chủ đề hấp dẫn và nổi tiếng nhất được đồn đại trong lịch sử Mỹ. Năm 1804, gia đình John Bell chuyển từ Bắc California đến thị trấn Adam, bang Tennessee, sống trong một trang trại giàu có rộng 130 hecta dọc theo sông. Cuộc sống của họ trôi qua bình lặng cho đến những ngày cuối mùa hè năm 1817. Trong một lần đi săn gần nhà, hai cha con John và Derry nhìn thấy một con gà tây khổng lồ, nhưng khi hai người định giơ súng bắn, nó đã bay đi và dường như tan vào trong không khí. John và Derry kể với những người khác là nó có vẻ giống như người, nhưng khuôn mặt lại không giống mặt người. Gia đình Bell và hàng xóm còn nhiều lần nhìn thấy những sinh vật kỳ lạ khác tại trang trại, nhưng lần nào nó cũng đột ngột biến mất trước khi mọi người tiếp cận được. Đồng thời, cứ vào mỗi tối, khu vực nhà Bell lại xuất hiện những âm thanh không rõ nguồn gốc, giống tiếng đập, tiếng chuột gầm hay tiếng cào cửa của một con vật khổng lồ. Lũ trẻ bắt đầu nhìn thấy những chiếc bóng lượn qua lượn lại phía đầu giường. Mọi chuyện trở nên tồi tệ hơn khi cô bé Bessie Bell, 12 tuổi, trở thành mục tiêu, bị kéo tóc, tát vào mặt và nhiều lần bị đánh một cách bất ngờ. Bất lực trước tất cả những sự tấn công vô hình đó, gia đình Bell đã phải nhờ sự trợ giúp từ đức cha James Johnson. Đức cha đã trực tiếp nghe thấy những tiếng động kỳ lạ và bị tấn công bởi một bàn tay vô hình nào đó. Quá kinh hãi trước những sự kiện theo ông là ma quái, James đề nghị công khai những vụ quấy nhiễu bí ẩn này với mọi người. Từ đó, nhiều cư dân thị trấn Adam cũng có thể nghe thấy những âm thanh kỳ quái. Càng ngày, những âm thanh đó càng trở nên to, rõ ràng đến mức có thể hiểu được. Nó có khi là tiếng hát, dòng đọc kinh thánh và nhiều khi còn là những câu nói khá thông thái. Năm 1819, tướng Andrew Jackson, sau này trở thành tổng thống thứ 7 của nước Mỹ, đã quyết định hành quân đến thăm người bạn cũ George Bell, mang theo trong đoàn tùy tùng của mình cả một pháp sư nhiều kinh nghiệm. Khi đoàn người tiến đến gần khu nhà, bàn tán và vẽ ra kế hoạch họ sẽ đối phó thế nào với nhân vật bí hiểm, thì đột nhiên cỗ xe giảm tốc độ và nhanh chóng dừng lại. Bất chấp mọi nỗ lực của cả người lái xe và đoàn ngựa, cỗ xe vẫn không thể nhúc nhích dù chỉ 1 cm. Bất lực, tướng Jackson nhún vai, đúng là trò phù thủy. Và ngay lập tức, từ bụi rậm vọng ra một giọng nói sắc nhọn: "Cỗ xe chuyển bánh được rồi, thưa tướng quân, tôi sẽ gặp lại ngài tối nay." Không ai giải thích được tiếng nói bí ẩn đó phát ra từ đâu, nhưng ngay sau đó, cỗ xe lại di chuyển nhẹ nhàng, bon bon trên đường như chưa có chuyện gì xảy ra. Cuối cùng, những nỗ lực ngăn chặn hồn ma của tướng Jackson cũng không thành công. Hồn ma phù thủy Bell chỉ bớt phá phách sau cái chết bằng thuốc độc của George Bell. Những sự kỳ bí trong câu chuyện về hồn ma phù thủy Bell khiến nó trở thành huyền thoại của Tennessee và nước Mỹ. Nhiều người coi đó là năng lực siêu nhiên, nhưng không ít người nghi ngờ hồn ma phù thủy Bell chỉ là một trò lừa đảo trên diện rộng. Gần 2 thế kỷ sau, những gì xảy ra ở thị trấn Adam vẫn là điều bí ẩn, nhưng người dân thị trấn dành trọn cả tháng 10 để tổ chức lễ Halloween với quy mô hoành tráng. Quyền năng phù thủy. Các trò phép thuật phù thủy rất thịnh hành ở các nước châu Á như là Ấn Độ, Trung Quốc. Trong tài liệu cách đây hàng trăm năm của một du khách người Ả Rập mô tả rất kỹ buổi hành lễ ở Trung Hoa. Trước đám đông người, một phù thủy dùng một quả cầu gỗ có buộc dây thừng và ném nó lên trời. Quả cầu bay cao và biến mất hút, chỉ còn lại sợi dây treo lơ lửng. Phù thủy sai một cậu bé bám vào sợi dây để leo lên trời. Chỉ ít phút sau, cậu bé cũng biến mất. Tộc trưởng suy nghĩ và nói một điều gì đó với phù thủy. Lập tức, phù thủy dùng dao cắt đứt sợi dây, cắt đứt rời từng phần cơ thể của cậu bé rơi xuống đất. Quang cảnh đẫm máu làm cho những người chứng kiến kinh hãi. Nhưng sau đó, tộc trưởng lầm rầm khấn vái một điều gì đó. Các bộ phận của cậu bé dính vào nhau và cậu ta sống lại bình thường. Buổi hành lễ kết thúc trước sự kinh ngạc của những người chứng kiến. Kinh Mật Tông Phật giáo cũng nói đến những pháp sư tạo ra những đám đông và làm biến mất họ từ hàng nghìn năm trước. Những người theo môn phái tu luyện này thừa nhận sức mạnh của bùa chú, phép thuật
và cho rằng chúng góp phần tạo nên niềm tin tôn giáo. Những tài liệu hàng ngàn năm ghi nhận vua Pala, Ấn Độ cổ, bằng pháp thuật của mình đã tạo ra thuốc trường sinh phân phát cho mọi người để những người già 100 tuổi có thể trẻ lại. Những nghi lễ của dòng mật tông thường được giữ kín nhưng không bao giờ thiếu việc niệm thần chú, biểu diễn màn nhảy múa tôn giáo và thiền định. Trong đó các pháp sư, giống với vai trò của các phù thủy, sẽ cầm trịch những buổi hành lễ đó. Người ta cho rằng các bài thuốc chỉ có thể mang lại tác dụng khi được các pháp sư đọc thần chú gọi là mantra. Đó là tuyệt kỹ chỉ có các phù thủy mới làm được, và khi nghe âm thanh mantra sẽ làm cho ma quỷ sợ hãi, biến đi trong phút chốc, và nếu gặp nguy hiểm thì sử dụng các câu thần chú này. Những vũ điệu ma thuật của phù thủy. Các buổi hành lễ của phù thủy không thể thiếu được những vũ điệu được gọi là múa phù thủy. Đó là các vũ điệu nhằm kích động thần kinh của những người tham gia. Người ta dùng các động tác tay, chân, lắc lư đầu và các đạo cụ như là chuông, bát hương để tạo ảo giác với những người chứng kiến. Tại Ai Cập cổ đại, người ta dùng các pháp thuật để chiếm được niềm tin của công chúng. Một pháp thuật gia nổi tiếng thời đó là Wescar Papyrus năm 1700 trước công nguyên đã biểu diễn màn chặt đầu và nối lại nguyên vẹn cho nạn nhân. Những thầy tu cao cấp Hy Lạp thời đó trong các buổi hành lễ ở đền thờ thường dùng các pháp thuật mở cửa đền và đốt sáng các ngọn đuốc mà không cần đến công cụ. Người Ai Cập tin vào sự linh thiêng của các dòng sông và thầy tử tế có quyền năng phù thủy. Ở châu Phi, phù thủy thường là những phụ nữ già xấu xí, sống độc thân. Họ thường hoạt động bí mật vào ban đêm và cũng không ý thức được các hành động của mình. Họ bị coi là mối đe dọa với cộng đồng vì người ta cho rằng các tai họa như là ốm đau, đói kém mất mùa, thiên tai là do các phù thủy gây ra theo yêu cầu của kẻ thù. Tại Ghana, người ta làm một khu làng để giam giữ và cách ly những người làm nghề phù thủy nhằm tránh tai họa. Còn ở Nam Mỹ, các bộ tộc da đỏ thường có phù thủy để làm phép trị bệnh. Họ tổ chức những buổi nhảy múa xung quanh đống lửa và dùng pháp thuật lấy trong miệng người bệnh ra các bộ phận bị mắc bệnh. Ở các bộ tộc như là Zulu, các dân tộc nối tiếng Bantu ở Nam Phi, phù thủy luôn là phụ nữ và có vị trí vô cùng quan trọng. Phù thủy thường mặc bộ trang phục lộng lẫy làm bằng da động vật, lông vũ và sơn mặt. Tóc của họ được tết rất phức tạp, nhuộm màu đỏ tươi. Họ thường mang theo những biểu tượng nghề nghiệp của họ như là khiên, vòng, bùa chú. Thời xa xưa, các pháp thuật phù thủy đã xuất hiện tại Việt Nam. Thầy phù thủy có nhiều quyền năng kỳ lạ, có thể gọi âm binh, luyện bùa ngải để biến người ta thành u mê. Phù thủy có thể sai khiến âm binh đi làm việc đồng áng ban đêm như là tát nước, tấn công trả thù người khác. Những thầy phù thủy mỗi khi điều khiển âm binh xong phải có lễ khao quân, nếu không âm binh sẽ phản lại. Chỉ được sai âm binh vào buổi đêm và thu lại trước khi trời sáng, nếu không sẽ gặp họa. Nếu làm lộ thiên cơ, âm binh sẽ đánh trả thầy. Đặc biệt ở châu Âu thời cổ đại, con người khi ấy còn đổ lỗi dịch bệnh, chết chóc là do phép thuật của phù thủy hại người. Những quan điểm sai lầm này đã dẫn tới các cuộc truy sát, hành hình, tra tấn những người bị coi là phù thủy hết sức dã man. Trong tín ngưỡng châu Âu, phù thủy là những người phụ nữ có liên quan đến nữ thần Diana và là kẻ thù của Kitô giáo thời Trung Cổ. Những cuộc săn lùng phù thủy diễn ra hết sức gắt gao ở miền Nam nước Pháp và Thụy Sĩ trong suốt thế kỷ 14 và 15. Nhiều người châu Âu còn coi phù thủy là mối nguy hiểm lớn với nhân loại. Vì vậy, các chính phủ và xã hội tổ chức săn những người bị cáo buộc là phù thủy. Hàng ngàn người đã bị buộc tội và bị tra tấn hết sức dã man. Chủ trương săn lùng phù thủy cũng được giới Tin lành áp dụng ở Mỹ thời bấy giờ. Cuộc truy lùng kéo dài từ thế kỷ 13 đến thế kỷ 18 là một trong những trang sử đen tối và nhiều tội ác nhất trong 300 năm. Ngày nay, nhờ sự phát triển của khoa học, người ta đã lý giải được nhiều phép thuật của phù thủy chỉ là những màn ảo thuật hoặc cách tạo ra tác động tâm lý. Nhưng dù sao, phù thủy và các pháp thuật của họ vẫn là một thế giới bí ẩn đầy hấp dẫn. Nó là chất liệu cho rất nhiều tác phẩm nghệ thuật mà điển hình nhất là thế giới phù thủy của cậu bé Harry Potter. Trên thế giới, duy nhất có lễ hội phù thủy được tổ chức vào ngày 1 tháng 5 hàng năm tại thành phố Gosno, Đức. Có hàng trăm phù thủy ở khắp châu lục về đây trình diễn những màn pháp thuật do họ luyện được. Ở đây có một viện bảo tàng về các dụng cụ của phù thủy qua các thời kỳ. Hà Lan thì có trường dạy các pháp thuật phù thủy. Sau khi tốt nghiệp, các phù thủy sẽ được cấp chứng chỉ. Giá của khóa học khá đắt, nó lên đến 2.000 euro. Một trong những yêu cầu của các phù thủy là không được dùng pháp thuật để hại người và phải tuân thủ theo pháp luật. Còn bạn có tin vào những quyền năng của phù thủy? Vũ trụ còn rất nhiều bí ẩn. Những khái niệm về đa vũ trụ, quay ngược thời gian, xuyên không gian luôn làm cho chúng ta cảm thấy mơ hồ và thu hút. Nó là nguồn cảm hứng bất tận cho các nhà làm phim xây dựng nên một vũ trụ điện ảnh như hiện nay, một phù thủy tối thượng với những quyền năng vô tận. Hãy tin rằng chúng ta sẽ có thể đến gần hơn với những bí ẩn của vũ trụ vào một ngày không xa trong tương lai. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu các bạn cảm thấy hay và hữu ích thì đừng ngần ngại đăng ký kênh một video, like và chia sẻ một video. Chỉ một video mà thôi các bạn nhé.